Ok, vâng. Xin chào tất cả anh chị và các bạn đã quay trở lại với kênh livestream của Thành và Thông. Tiếp tục với chuỗi buổi tối thứ tư hàng tuần vào lúc 22 giờ. Thì Thành và Thông sẽ tiếp tục chia sẻ với anh chị các chủ đề liên quan đến chạy bộ và tập gym. Thì hôm nay với chủ đề là 6 lỗi sai cơ bản cần tránh khi chạy bộ, đúng không ạ? Thì anh Thông thì hôm nay tiếp tục là chủ đề anh Thông thì anh sẽ chia sẻ với một người một người là đã trải qua rất nhiều giải chạy rồi, finisher của Ironman rồi, thì anh đã có rất nhiều kinh nghiệm để chúng ta chia sẻ với chúng ta một chủ đề, đó chính là các cái lỗi của chạy bộ chúng ta sẽ tránh được. Thế thì trong nội dung ngày hôm nay thì trước khi vào phần chính thì Thành muốn nói lại về cái kịch bản là cái bố cục. Thì trước khi vào phần chính thì Thành muốn nói lại về cái kịch bản là cái sao không? Trước khi vào phần chính thì Thành muốn nói lại về cái kịch bản rồi ok. Sao có tiếng gì đó, có tiếng gì đó, hình như Thành kiểm tra bên Thành xem có tiếng nhạc hay sao ấy. Ok, mọi người đợi một chút, là có một chút âm thanh nó bị nhiễu. Cái tiêu đề ngày hôm nay rất là hay. Mình ok, hết rồi không? Hết chưa? Ok rồi. Ok, xin lỗi một chút, điện thoại hẹn giờ livestream. Ok, thì tiếp tục chương trình thì Thành muốn nói về cái bố cục ngày hôm nay. Thì bạn Thông sẽ chia sẻ cho tất cả chúng ta về các cái lỗi cơ bản chạy bộ, sẽ cho khoảng 15 phút. Sau đó chúng ta có khoảng 5 đến 10 phút là đặt các câu hỏi. Thì trong quá trình mà bạn Thông chia sẻ, chúng ta đặt các câu hỏi ở phần comment. Thì khi Thông kết thúc cái phần trình bày của mình thì Thành cũng sẽ tổng hợp và gửi câu hỏi cho Thông để chúng ta cùng giải đáp, đúng không ạ? Vâng, thì sau đây thì xin mời bạn Thông, đúng không ạ, sẽ tiếp tục cái chủ đề, bắt đầu chủ đề ngày hôm nay về các cái vấn đề chạy bộ. Vâng, hôm nay Thành làm MC thôi, sân khấu của Thông rồi. Ok, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với buổi livestream hàng tuần của Thành và Thông. Ngày hôm nay thì mình rất muốn chia sẻ cho các bạn về 6 cái lỗi sai cơ bản cần tránh khi mà chúng ta chạy bộ. Đây là cái lỗi mà mình đã mắc phải, và những cái kinh nghiệm của những người anh có rất là nhiều kinh nghiệm đã chia sẻ cho mình. Thì mình có đọc một số các cái bài báo và mình tổng hợp lại và quán chiếu theo cả cái kinh nghiệm của mình nữa. Đấy, thì mình sẽ chia sẻ cái slide này, slide này nhé. Thì thông thường ấy, thì những cái lỗi này thì thường gặp với lại những cái người mà mới bắt đầu chạy bộ. Và như chúng ta đã biết, chạy bộ là một cái môn thể thao mà rất là đơn giản, ai cũng có thể chơi, già trẻ lớn bé rồi nam nữ đều có thể chơi được hết ạ. Và nó không cần quá nhiều kỹ năng hay là quá nhiều trang thiết bị. Tuy nhiên thì chúng ta rất là dễ xảy ra những cái tình trạng như chấn thương, bởi vì chúng ta thường là nghĩ là cái môn này đơn giản, ai cũng làm được, thì không cần phải quá nhiều, không cần phải đi học, không cần phải có huấn luyện viên thì chúng ta cũng vẫn làm được. Tại vì sau khi mà chúng ta sinh ra đời, chúng ta đã phải học chạy rồi mà, đúng không ạ? Thì cái quá trình mà năm 2017 và 18 thì mình có đối mặt với chấn thương, và đúng là trong suốt một năm đó thì mình gần như là mình chỉ ra 6 cái lỗi này, là cái lỗi mà những người mới bắt đầu chạy bộ thì chúng ta nên ghi nhớ để chúng ta có những cái buổi chạy nó thật sự là tốt, có hiệu quả, và phải thật sự là hạnh phúc nữa, chúng ta không có đối mặt chấn thương. Đấy, thì mình xin phép chia sẻ cái lỗi thứ nhất. Cái lỗi thứ nhất đó là cái mục đích chạy bộ nó không rõ ràng. Thì đối với cái lỗi này thì trong những cái video trước của Thành và Thông chia sẻ thì chúng mình đã nói rất là kỹ rồi. Và cái việc này chúng ta không đặt mục tiêu, một là không đặt mục tiêu, thứ hai nữa là đặt mục tiêu sai với thực tế. Là đối với những người mới bắt đầu thì thường là mình thấy là các bạn sẽ nhìn thấy những cái anh chạy rất là nhanh, mục tiêu 21 cây thứ 2 tiếng, chúng ta cứ hùng hục chúng ta chạy theo, mà chúng ta không có một cái phương án hay là một cái giáo án tập luyện nào cả. Và cũng gần như rất là ít bạn xem YouTube hay là tham khảo các cái giáo trình ở trên online để chúng ta tìm cho mình một cái mục tiêu, và mục tiêu nó cụ thể và nó rõ ràng và nó phù hợp với chính bản thân của các bạn.
À, thì đối với cái mục đích này, đối với cái lỗi này ấy, thì mình có một cái lời khuyên đơn giản, có hai cái lời khuyên đơn giản dành cho các bạn, đó là đầu tiên chúng ta nhận cái lời tư vấn của những người có kinh nghiệm chạy bộ lâu năm, ví dụ như là mình hoặc là có thể nhiều các anh em khác. Thứ hai ấy, thì chúng ta nếu như chúng ta không đạt được cái mục tiêu đó ở trong cái khoảng thời gian ngắn, ví dụ như khoảng 2-3 tháng mà mình muốn chạy xong một cái mục tiêu, thì chúng ta cứ giữ cái tinh thần lạc quan, chúng ta cứ giữ cái tinh thần lạc quan để chúng ta tiếp tục bám đuổi cái mục tiêu đó và lên kế hoạch thật rõ ràng, thật cụ thể để chúng ta hoàn thành mục tiêu. Đấy, thì cái lỗi này thì chúng ta mình và Thành đã nói rất là nhiều ở phần phía trước rồi, những cái video phía trước. Tiếp theo là cái lỗi thứ hai mà thực sự đây là cái lỗi mà chính là cái câu chuyện của mình, đó là tập luyện quá mức ở cái thời gian giai đoạn đầu mới bắt đầu tập, nhé. Mình xin nhắc lại nhé. Cái thời điểm mà cuối năm 2016 ấy thì mình là một người mới như các bạn, thì khi đó thì mình lao vào tập luyện rất là nhiều, thì chính vì thế đến năm 2017 và 2018 thì mình dính rất là nhiều chấn thương. Và lúc đó thì khi mà được các anh lớn trong làng chạy bộ chia sẻ lại cho mình là em chưa có mục tiêu rõ ràng, là em tập quá nhiều ở cái giai đoạn đầu mà em không chú ý đến cái việc là chúng ta cần phải xây dựng một cái nền tảng, một cái giai đoạn base, chúng ta phải xây một cái nền móng, một cái nền tảng thật là chắc trước khi mà chúng ta có những cái bước phát triển về đột phá. Đấy, thì đó là một trong những cái nguyên nhân mà nó sẽ dẫn đến cái chấn thương, đó là ITBS, là một cái chấn thương là viêm giải chậu chày mà rất nhiều runner, đa số runner mới bắt đầu chạy gặp phải nhé các bạn nhé. Hầu hết người mà mới bắt đầu chạy mà tập luyện quá mức đều dính cái ITBS đó, và cái chấn thương ITBS đó thì rất là lâu khỏi và phải cần có một quá trình phục hồi đủ dài thì chúng ta mới hồi phục được cái việc là viêm cái giải chậu chày đó. Và chấn thương ITBS đó thì có rất là nhiều các cái YouTuber như là gá nghiện tay này, hay là đằng HNN chia sẻ ở trên YouTube ấy, thì các bạn có thể xem các cái video đó, hoặc các bạn có thể tham khảo một bài viết của bạn Hoàng Chí Thành, một bạn ở bên Gym House, bạn ấy viết rất là rõ về cái chấn thương ITBS nhé, ITBS đấy. Và cái lời khuyên cho mình để các bạn không tránh để các bạn tránh được cái lỗi này thì cứ mỗi một tuần này chúng ta không tăng quá nhiều, là quá 10% khối lượng tập luyện về thời gian, về quãng đường. Ví dụ như tuần thứ nhất bạn chạy khoảng độ 30 km cho một tuần, đúng không ạ? Thì chúng ta cứ cộng 10% lên, nghĩa là tuần thứ hai chúng ta chỉ chạy tổng quãng đường là 33% thôi. Đấy, thì chúng ta có cái lộ trình như thế thì cái việc mà chúng ta sẽ thấy được cái kết quả chúng ta tăng lên. Và đó cũng là một cái lời khuyên của rất là nhiều runner có kinh nghiệm và rất là nhiều chuyên gia về tập luyện, họ khuyên rằng ở đây, và cũng chính từ đúc kết kinh nghiệm của mình thì mình cũng đưa ra cái lời khuyên này cho các bạn. Tiếp theo cái lối thứ ba, đó là chúng ta chỉ có chạy bộ và chạy bộ mà thôi. Đấy là một cái lối mà cực kỳ ngớ ngẩn luôn, và đó cũng là cái lối của mình. Trong suốt 3 năm mình chỉ chạy bộ và chạy bộ, rất là ít khi mà tập phần thân trên, rất là ít khi mà lao vào phòng gym tập những cái bài tập như của Thành thường tập ấy. Đấy, rất là ít khi. Mà chính nhờ cái lúc mà mình tập Ironman ấy, năm 2018 mình tập Ironman, thì mình lúc đó thì mình mới bắt đầu là mình tập vào các cái bài bổ trợ, này, tập vào các cái bài các cái nhóm thân trên, và cũng may là Ironman nó cho mình một cái môn bơi. Đấy, thì mình có phát triển được cái phần thân trên. Thì cái việc mà chúng ta phát triển đều tất cả các cái bộ phận, các cái nhóm cơ ở trên người ấy, sẽ giúp cơ thể của chúng ta cân bằng nó tốt hơn, và nó tránh các cái việc quá tải của cục bộ lên một nhóm cơ nhất định. Thì khi mà các bạn chạy bộ chỉ chạy bộ và chạy bộ hàng ngày cái chạy bộ như thế, thì cái việc là gây ra cái sự quá tải, gây ra cái sự quá tải cho cái nhóm cơ ở phía dưới.
Tiếp theo và cái lời khuyên của mình dành cho cái lối thứ ba này thì các bạn nên kết hợp thêm các bộ môn thể thao khác như là đạp xe, bơi lội, gym hay là yoga, xen kẽ trong các bài chạy. Và nếu như các bạn mà muốn tập thêm gym thì các bạn có thể xem trên cái kênh là Phạm Quang Thành Official. Bạn Thành chia sẻ rất là nhiều các bài tập hay ở trên đó. Ok, tiếp theo là cái lối thứ tư, đó là thường là chúng ta tập không có những khoảng nghỉ. Và hiện tại thì mình đang thấy rất là nhiều người mới bắt đầu chạy trong những cái khoảng năm 2018, 2019, 2020 này cái phong trào chạy bộ nó lan rộng rất là nhanh. Và khi đó mình nhìn thấy các bạn mới bắt đầu chạy thì các bạn hầu như các bạn ngày nào các bạn cũng chạy, mỗi ngày chạy vài km thôi, ngày nào các bạn cũng chạy, ngày nào cũng khoe thành tích ở trên Facebook rồi các cái trang mạng xã hội khác. Mình thấy đó là một cái điều nó khá là ngớ ngẩn, bởi vì cái việc mà khi mà mình chạy không nghỉ như thế nó sẽ khiến cho cơ thể của chúng ta nó không có cái giai đoạn nghỉ, và từ những cái việc mà không có giai đoạn nghỉ thì rất là khó để phát triển. Và trong cái video tuần trước thì mình cũng đã phân tích rất là rõ cái việc mà các bạn tập đều đều này thì nó khiến cho các bạn không có những cái điểm bứt phá, điểm phát triển đấy. Và đối với chạy bộ ấy thì nếu mà chúng ta đọc nhiều cái cuốn sách hay thì họ có đề cập tới một cái khái niệm, đó là siêu bù đắp. Thì siêu bù đắp nó là tức nghĩa là cái giai đoạn phát triển đấy, phát triển cơ bắp của các bạn, phát triển về hình thể, phát triển về cái dáng, cái body shape của các bạn. Thì cái giai đoạn nghỉ của mình, nghỉ và ngủ nó không đủ thì nó sẽ khiến cho cái việc là cơ thể của chúng ta rất là khó phát triển đấy. Và cuối cùng đó là cái lời khuyên mà mình dành cho cái lỗi thứ tư này, đó là trong một tuần tập luyện thì chúng ta nên dành ít nhất có một ngày để nghỉ hẳn, chúng ta không làm bất cứ một việc gì hết đấy, chúng ta không làm cái việc gì hết. Và nó sẽ và chúng ta không cần phải tham lam luyện tập tất cả các ngày. Hãy dành cho mình những cái ngày để mình xả stress, để mình nghỉ ngơi, và để mình có thể uống bia với bạn bè. Đấy cũng là một cái cách mà khiến cho tinh thần của chúng ta nó trở nên thoải mái hơn, và khiến cho cái việc tập luyện nó trở nên vui vẻ và hạnh phúc hơn. Lối thứ năm đó là đau vẫn tiếp tục chạy cơ thể. Và mình đã nhìn thấy rất là nhiều bạn vì đã rất là nhiều bạn mà cơ thể đã đau quá rồi mà vẫn tiếp tục cố gắng tiếp tục chạy. Nó giống như là cái việc là các bạn là nếu như mà không hoàn thành thì các bạn sẽ chết đấy. Cái đó là một cái điều mà mình nghĩ rằng, theo quan điểm của mình là mình nghĩ rằng là nó là không nên, bởi vì chúng ta khi chúng ta xây dựng được mục tiêu, đúng không ạ, chúng ta có những cái giai đoạn tập luyện và chúng ta có những cái giai đoạn thi đấu. Thì nếu như mà trong cái giai đoạn mà các bạn chuẩn bị nó đầy đủ, nó rõ ràng rồi và các bạn lao vào thi đấu thì mình sẽ rất là hoan nghênh cái tinh thần đó. Thì tuy nhiên đối với những cái bạn mà trong cái giai đoạn luyện tập và chúng ta cứ thấy cố đau, chúng ta nén cái nỗi đau lại rồi sau chúng ta cứ chạy tiếp, vậy thì cái đó nó còn tốt không? Cái giai đoạn mà chúng ta đi vào thi đấu thì cơ thể của chúng ta nó cũng đã rệu rã rồi, và nó rã hoàn toàn mọi thứ rồi, kể cả tinh thần, kể cả cái cơ thể của mình nó cũng không còn được nguyên vẹn 100% sức lực nữa. Và đó là nó chứng tỏ là một điều là các bạn không chuẩn bị cho cái việc của các bạn thành công, các bạn không chuẩn bị. Và nếu như các bạn chuẩn bị thì mình chắc chắn một điều rằng thì với cái tinh thần là đau vẫn tiếp tục chạy thì trong cái thời điểm thi đấu thì bạn là một con người cực kỳ tuyệt vời đấy. Và cái việc mà chúng ta không lắng nghe cơ thể của mình nói gì, cơ thể của mình muốn nói gì, hãy nghỉ ngơi một chút đi rồi chúng ta sẽ làm lại, chúng ta lùi một bước để chúng ta tiến 2 bước đấy. Thì chúng ta hãy cố gắng lắng nghe cơ thể của chính chúng ta đang nói, đang mách bảo cái điều gì. Và lời khuyên của mình cho cái lỗi thứ năm này là khi mà các bạn bị đau ấy
có những cái vấn đề mà đau bất thường ở cơ bắp hay là ở các cái khớp xương ấy, thì chúng ta nên tham vấn các ý kiến của các cái chuyên gia sức khỏe khi mà có những cái cơn đau bất thường, hoặc là đến các bệnh viện thể thao. Và chúng ta cũng không nên cố gắng để chịu qua các cái cơn đau, cơn đau nhé. Nhất là trong cái giai đoạn tập luyện, chúng ta hoàn toàn có thể nghỉ và tham vấn các ý kiến của chuyên gia sức khỏe, xong đó chúng ta tập tiếp, chúng ta có lộ trình, chúng ta chuẩn bị cho thành công. Đấy, lỗi thứ 6 đó là ngại mua sắm trang thiết bị chuyên dụng. Thì thực tế thì cái lỗi này thì nó là một cái phần nhỏ thôi. Đối với nhất là những cái bạn mà trong cái khoảng thời gian đầu mới bắt đầu tập ấy, thì chúng ta nghĩ đơn giản là chúng ta chỉ cần một đôi giày thôi ạ. Tuy nhiên là đối với chạy bộ thì chúng ta có khá là nhiều các cái bài tập khác nhau, và các cái cung đường chạy hay là cái địa hình chạy nó cũng khác nhau. Chạy ở đường road khác chạy trail đấy, thì chúng ta cần có những cái đôi giày nó phù hợp với từng loại địa hình để khiến cho chúng ta nó không bị giảm cái rủi ro chấn thương thôi ạ. Nó chỉ đơn giản là giảm rủi ro chấn thương, và hai nữa là nó sẽ tăng cái hiệu suất tập luyện của bạn lên. Và tiếp nữa sẽ trong cái quá trình thi đấu thì các bạn có thể giảm được cái phần trăm về chuột rút. Bọn mình nếu như mà đạp xe thì, hay là chạy bộ thì mình gọi là ngã chữa đấy, bị chữa đấy, tức nghĩa là mình ngã đấy. Cái lời khuyên của mình đối với cái lỗi này đó là các bạn hãy lựa chọn các thiết bị chuyên dụng tại những cái cơ sở uy tín, những cái đôi giày chính hãng, tốt nhất là sử dụng giày chính hãng. Và cái quan trọng nhất mà mình cho rằng là điều quan trọng nhất đó là tham khảo ý kiến của những người có kinh nghiệm, là những người chạy bộ lâu năm rồi. Thì các bạn hãy tham khảo ý kiến của những anh hay là những chị, họ có những cái kinh nghiệm nhất định. Ví dụ mình chỉ đơn giản là một đôi giày thôi nhá. Ví dụ như một đôi giày chạy bộ đường núi đi, thì có đôi thì sẽ có dáng bè, có đôi thì sẽ có là dáng dọc. Thì chân của bạn nó phù hợp với nào? Ví dụ như chân của bạn là có dáng hình bè ấy, chân của bạn có dáng hình bè ấy, thì nó không phù hợp với những cái đôi mà hình dọc được, thì cái việc mà đi nó rất là đau. Ở đây thì mình kể cho các bạn một cái câu chuyện mà năm 2018 mình chạy ở cái giải Hà Nội Ultra Trail này, chạy 4 vòng ở trên đó. Thì đến cái vòng thứ 3 thì mình muốn thử một cái đôi Speed Growth Speed Growth 4 của Salomon. Thì đôi đó nó có cái form là form dài. Cái chân của mình này là chân bè như này. Thì khi mà đi vào thì cũng đi được. Tuy nhiên là cái địa hình ở cái Hàm Lợn và cái Đồng Đò ấy, thì nó là những cái viên sỏi nhỏ. Thì đúng là một cái câu mà anh em thường hay nói với nhau, đó là vừa đi vừa chửi ấy. Vừa chạy vừa chửi. Cứ một bước đi là một bước thốn, nó sẽ xối ngược lực trở lên, bởi vì những cái viên sỏi nhỏ ấy, nó là lực cục bộ mà nó xối ngược lên, cái chân mà nó đau kinh khủng luôn. Và lúc đó mà hoàn thành được cái vòng thứ 3 rồi là mình bảo là mình bỏ cái đôi giày đó ra và mình không thể đi được nữa. Và lúc đó là bảo là quyết định dừng rồi. Thì tuy nhiên là có một ông ấy rủ mình, thôi em ơi, đến đây rồi thì chơi nốt đi. Thế là cố gắng đi tiếp, thì cũng đi được 4 vòng hết. Đi từ lúc 12 giờ đêm hôm trước đến 13 giờ trưa hôm sau thì về là một trong 3 người về cuối cùng. Vì chính vì cái việc là chúng ta mình đã dạy rồi, mình xỏ cái đôi chân của mình vào cái đôi Salomon Speed Growth 4 đó, khiến cho 11 cái số nó giống như kiểu bị tra tấn ấy. Nó nhói lên óc luôn, nó kinh khủng đến mức là cứ một bước đi của bạn nó sẽ xối ngược lên kinh khủng, cực kỳ kinh khủng luôn. Thì các bạn khi mà chúng ta lựa sai một cái thiết bị ấy, nó sẽ khiến cho cuộc chơi của bạn nó giống như là một cái cuộc hành xác tra tấn, vừa đi vừa chửi, vừa chạy vừa chửi, nó sẽ là như thế. Thì đó là cái câu chuyện của chính bản thân mình. Và đến đây thì mình cũng xin tổng kết lại cho các bạn là
6 cái điều 6 cái lỗi mà thường gặp đối với những cái người mà mới chạy bộ. Thứ nhất là mục đích chạy bộ nó không rõ ràng, thứ hai là tập luyện có mức ở ngay cái thời gian đầu, và thứ ba là chỉ chạy bộ và chạy bộ, thứ tư là chúng ta tập luyện mà không có những cái quãng thời gian nghỉ để chúng ta phục hồi và phát triển, và thứ năm là chúng ta cố gắng chịu đau mà cứ tiếp tục chạy, trong khi đó chúng ta cần phải có những giai đoạn để chuẩn bị. Và cái cuối cùng đó là hãy chọn cho mình một cái trang thiết bị nó phù hợp với này, chính bản thân của bạn. Mỗi người sẽ có một cái món đồ nó phù hợp, không phải là cứ đồ xịn, đồ đắt tiền là nó sẽ phù hợp đâu. Có nhiều người họ mua 4-5 triệu một đôi giày xong về họ để đó, hoặc là họ phải cho đi, họ không đi nổi vì đau đấy. Như vậy là mình xin phép là mình đã chia sẻ xong 6 cái lỗi thường gặp của những cái người mà mới bắt đầu chạy bộ, và đó cũng chính là những cái câu chuyện và những cái kinh nghiệm của mình, và mình muốn chia sẻ cho những cái bạn mà mới bắt đầu chạy bộ. Thì hãy nhớ 6 cái điều này để cho chạy bộ nó khiến chúng ta vui vẻ hơn, hạnh phúc hơn, chứ không phải đó chính là cái cuộc đua của chính bản thân mình, chứ không phải đua với bất kỳ ai khác cả. Nên chúng ta hãy thật là vui vẻ, thật là hạnh phúc trên đường chạy của mình. Và ok, cảm ơn anh Thông rất là nhiều. Nếu mà có bó hoa này tôi sẽ tặng anh bó hoa, đúng không ạ? Thôi tôi tung hoa tặng anh, và cảm ơn anh. Hôm nay có lẽ là bài nói hay nhất của mình đấy. Vâng. Thì trong cái phần chia sẻ của anh Thông thì bản thân tôi cũng thấy đâu đó bóng dáng mình ở đây, bởi vì tôi cũng như rất nhiều anh chị thôi. Ban đầu khi đến môn chạy bộ bởi một lý do nào đó, bởi có thể một ai đó truyền cảm hứng, bởi một cái đôi khi một cuộc vui nào đấy, một cái thử thách nào đấy, đúng không ạ? Chúng ta đến chạy bộ. Thế nhưng mà khi mà bắt đầu chạy bộ thì ai cũng thôi. Bản thân Thành thì cũng ban đầu mục tiêu đơn giản là gì? Hoàn thành thôi, hoàn thành. Và cái lỗi thứ hai mà anh Thông đề cập đến đó chính là cái việc tập quá mức trong giai đoạn đầu. Điều này thì bản thân Thành cũng là người gì ạ? Phần lớn chúng ta khi chúng ta đặt mục tiêu muốn hoàn thành một cái điều đó, chúng ta rất là ham muốn là gì ạ? Anh Thông có thể quay lại cái lỗi thứ hai để cho mọi người rõ hơn. Thì chúng ta đều mong muốn là gì ạ? Đều mong muốn tập và có kết quả nhanh nhất, đúng không ạ? Chúng ta là người hiếu thắng, chúng ta là người muốn gì ạ? Muốn có kết quả nhất có thể, và chúng ta hay bị đốt cháy giai đoạn. Thì bản thân Thành đã có một giai đoạn là khoảng 1 tháng là Thành tập rất nhiều, dẫn đến là cái tình trạng là tất nhiên thì mình là một người đã tập gym rồi thì có nền tảng nhất định, do vậy là cũng nghĩ rằng là mình khỏe. Đấy, do vậy là mình tập rất nhiều. Thế nhưng mà sau một thời gian thì mình thấy rằng là cái việc tập như vậy nó cảm giác không ổn lắm, và nó dẫn đến cái việc là đôi khi mình gọi là quá tải. Đôi khi chân mình nghĩ rằng mình đau một tí thôi, như mình tập gym ấy là ngày mai nó hết. Đấy. Nhưng mà cái câu chuyện đây chúng ta toàn tập chân, ngày nào tập chân. Chúng ta hiểu chạy, chúng ta hiểu đơn giản tập chân đi, ngày nào tập chân như vậy thì chắc chắn là theo nguyên lý tập gym, đúng không? Chúng ta mà tập liên tục nhóm cơ, chúng ta phải có khoảng nghỉ là khoảng 48 giờ, đúng không ạ? Do vậy chúng ta cần phải có khoảng nghỉ tối thiểu như vậy. Còn tất nhiên nếu mà chúng ta có một người coach, một người huấn luyện chuyên nghiệp thì chúng ta có thể tập nhiều hơn, chúng ta thì nghỉ ngắn hơn, nhưng mà chúng ta phải có các bài nó phù hợp, cũng không phải ngày nào cũng chạy cường độ cao như vậy thì nó làm cho cái việc là chúng ta chấn thương, cũng như là làm cơ thể chúng ta đã bị quá tải. Do vậy chúng ta cần rất lưu ý cái lỗi thứ hai, đặc biệt Thành đã trải qua rồi. Đấy thì đấy là cái trải nghiệm của Thành. Ở đây thì cái vấn đề thứ ba cũng là vấn đề mà cũng giống như cái lỗi thứ ba đấy, cũng giống như cái lỗi thứ hai, là chúng ta chỉ chạy thôi, chúng ta muốn kết quả nhanh mà chúng ta chạy nhiều. Đấy, thế nhưng mà thực sự thì đây là cái bài toán mà rất nhiều người hay gặp phải. Đấy, chúng ta ví dụ như là Thành thì trong đầu tháng 11 thì Thành tham gia giải Long Biên Marathon. Đấy, thì giải này thì Thành cũng chỉ đăng ký 21 thôi, tham gia văn nghệ thôi, biết sức mình ở đâu, đúng không ạ? Để Thành giữ sức cho cái cuộc đua VMM vào ngày 21 tháng 11. Thì ở đây thì chúng ta tập, và ngay trong buổi ngày hôm qua Thành cũng nhờ anh Thông là lên một cái giáo án để giúp Thành cái gì ạ, có thể tập luyện được một cách hiệu quả hơn. Làm sao, tại vì Thành bây giờ cũng là một người cũng không có nhiều thời gian, Thành có rất nhiều công việc cũng như là có các cái job khác nhau, do vậy là thời gian nó rất là bận rộn. Do vậy là nhờ anh Thông là tư vấn một lịch tập khoảng 3 buổi một tuần thôi, để làm sao tối ưu được cái thời gian cũng như là cái chất lượng, kết quả của thành tích nó đạt được một cách là tốt nhất. Do vậy là chúng ta phải cần tối ưu hóa thời gian, chúng ta không cần tiếp tập quá nhiều. Cái đó là cũng giúp là gọi thôi thì
với những người đi trước thì với cái lỗi này thì tại vì Thành với Thông đã trải qua rồi, muốn giúp cho anh chị mới chạy bộ hay là sắp chạy bộ, đúng không ạ, chúng ta sẽ có cái tránh được cái lỗi đơn giản như vậy. Chúng ta cần phải có mục tiêu, đúng không ạ, cần phải có các cái việc là tập luyện kế hoạch. Và một ý thứ tư anh Thông vừa chia sẻ chính là không có những quãng nghỉ. Quãng nghỉ đây thì cũng theo tôi hiểu đây là một cái thời gian, đúng không ạ, khoảng thời gian là từng ngày một, thì anh cũng bảo là cái thời gian đi uống bia, đúng không ạ. Đấy, thế tôi đang định phản biện nhưng mà thấy anh ấy nói hăng quá, tôi chưa dám nói tiếp. Uống bia anh phải nói rõ là uống bia bao nhiêu ngày, nhưng cứ ngày nào đi chạy 3 ngày uống bia 5 ngày thì chắc là tôi nghĩ không chạy được, đúng không ạ. Anh phải ghi chú thêm vào đấy cho mọi người đỡ bị hiểu nhầm, đúng không ạ. Không biết là bây giờ mình như lịch của anh là một ngày uống bia mấy bữa để cho mọi người biết ạ. thường thì cái ngày trước cái lần đầu tiên mà mình chạy Hồ Tây ấy, thì mình có chạy với một anh Hoàng Việt. Thì anh ấy bảo hôm nay Thông ạ, mày chạy 17 cây rồi ấy, mày phải uống với anh 17 cốc. Đấy là một cái câu chuyện mà nghe thì vui mà có thực sự là như thế. Nếu các bạn có thể tìm Facebook của anh Hoàng Việt, anh ấy là một cái gọi là dân runner, gọi là một con trâu ấy. Ông ấy bị nát hết cả cái bàn chân mà ông vẫn hoàn thành được 70 km ở trên Sapa. Đấy, nó kinh khủng mức như thế, hai bàn chân gần như nát hết. Wow. Vâng, cảm ơn anh với 17 km 17 cốc bia, 70 km chắc 70 cốc bia, đúng không ạ? Đấy là nói đùa thôi. Ok, nói chung là chúng ta sẽ có nhiều cách để thưởng cho mình, đúng không ạ, không thay bia để thay một cái khác, đúng không ạ. Thì có hai cái điều cuối cùng mà Thành xem trải nghiệm. Thứ nhất là cái việc đau vẫn tiếp tục chạy, thì cái này thì chỉ có trong các cuộc đua thôi. Bản thân Thành cũng đã trải qua cảm giác này rồi, đau nhưng vẫn phải hoàn thành thôi, không hoàn thành thì không ai đưa mình về cả, đúng không ạ. Có những đoạn mà không ai đưa mình về được, đấy là phải đi thôi. Nhất là cái giải năm ngoái, cái giải gì ạ, cái giải cũng Hà Nội Ultra Trail, Thành tham gia giải 35 thôi, nhưng mà đúng là lần đầu tiên Thành chạy trail, do vậy cũng rất nhiều cái trải nghiệm nó đặc biệt. Đấy thì cũng nói chung là cũng nghĩ rằng là bây giờ mà mình đứng giữa quả núi này mà đau không về được thì làm cách nào, đúng không ạ. Đấy, thì chúng ta phải hoàn thành thôi. Đấy là câu chuyện đây, nó thốn đến mức là đến lúc có cái giai đoạn mà không ai giúp mình được cả. Đấy thì đấy là chúng ta đúng lúc là động lực để chúng ta hoàn thành, đúng không ạ. Còn cái việc trang thiết bị thì cũng là một cái bài học rất lớn với Thành. Tại vì ngày xưa thì nghĩ rằng là chạy bộ thì đâu phải thế, giờ nào chả chạy được, đúng không ạ. Đấy, nhưng mà thực sự thì khi tìm hiểu thấy rằng là tôi chết rồi, chạy núi thì như nó khác với chạy đường bằng. Thế là bắt đầu mới tìm hiểu các loại giày, các bộ môn chạy, thì mới thấy là nó có một vài bộ môn chạy khác nhau, đặc biệt là núi và chạy đường bằng. Do vậy là Thành mới bắt đầu lên tìm hiểu một đôi giày khác để phù hợp với cả cái địa hình. Và khi đi địa hình thì lại có gì ạ, các anh chị tư vấn lại có gì ạ, sỏi to và sỏi bé. Đấy thì bắt đầu có những đôi giày khác nhau. Đấy thì lại bắt đầu là mình tìm hiểu để lựa chọn các đôi giày phù hợp để Thành tham gia cái giải Hà Nội Ultra Trail và giải VTM, giải Mộc Châu vào tổ chức vào tháng 1 hàng năm. Thì đó là hai cái giải mà Thành tham gia 10 năm vừa rồi, cũng hoàn thành 42 km, Hà Nội thì 35 thôi. Đấy, thì đó là một vài cái trải nghiệm, đặc biệt cái lỗi số 6. Chúng ta đừng nghĩ rằng là cứ đi giày chạy được ạ, không phải đâu ạ. Anh chị đi giày đường bằng mà chạy núi rất chết luôn, anh chị đừng làm thế, không chạy đâu ạ. Thì đấy là một vài cái tôi thấy rằng là những cái bài 6 cái lỗi của anh Thông là rất là căn bản, mà những người mới mà có thể chúng ta có thể dựa ở đây, chúng ta có thể thay đổi những cái hành vi ban đầu cũng như là những cái chuẩn bị ban đầu, giúp cho anh chị có những cái bước chạy, có những cái kết quả thành tích tốt nhất, hạn chế chấn thương nhất. Thì rất cảm ơn anh Thông với bài chia sẻ tuyệt vời này. Thì chắc là không biết có anh chị nào câu hỏi nào không thì chúng ta đặt câu hỏi. Khả năng là các anh chị chắc là nghe xong chắc là phải ghi chép lại, đúng không ạ, chưa kịp câu hỏi không sao, anh chị có thể đặt câu hỏi ở phần comment trong video này, thì Thông hoặc Thành nếu thấy sẽ giúp đỡ anh chị chia sẻ, gọi là giải đáp cho anh chị thêm cái thắc mắc khác, đúng không ạ. Chứ còn bản thân Thành thì thấy anh Thông nói khá là hay rồi, Thành chỉ là màu mè cho anh Thông nổi bật hơn thôi. Đấy, còn đâu là không dám bằng anh Thông nào. Vâng. Nghe đến cái đoạn uống bia, anh em đi mua bia hết rồi. Vâng. Ok thì hôm nay rất cảm ơn anh Thông đã chia sẻ một chủ đề rất tuyệt vời liên quan đến chạy bộ và các lỗi thường gặp. Thì trong chủ đề tuần tới thì Thành Sông đã chuẩn bị, đó chính là cái việc chúng ta làm chủ đề gì anh Thông nhỉ, tôi quên mất rồi, anh có nhớ không? Ok, đợi mình chút nhé. Vâng,
Thành nhớ không nhầm liên quan đến gym hay chạy bộ rồi đấy, hình như là vẫn chạy bộ. À tôi nhớ rồi, tuần sau là liên quan đến gym. Thì Gym là tuần 10 10 sau, ok, tuần 10 sau 10 thì Thành có phải tuần sau thì đến chủ đề của Thành thì Thành Thông sẽ so le nhau. Thì tuần sau Thành sẽ chia sẻ với các bạn những cái lỗi thường gặp căn bản nhất của người mới tập gym, đúng không ạ? Và tiếp theo đó thì lại tuần của anh Thông sẽ là những cái bài liên quan đến chạy bộ, liên quan đến pace, liên quan đến cái tốc độ, đúng không ạ, liên quan đến nhịp tim. Và Thành nghĩ đấy là chủ đề rất là căn bản mà ai cũng phải biết, và để hiểu được, để giúp cho hiểu cơ thể chính mình, để giúp cho mình có một cái thể lực tốt cũng như là kết quả tốt nhất, đúng không ạ? Ok, thì cảm ơn mọi người đã chú ý theo dõi. Thì livestream của Thành và Thông xin kết thúc ở đây. Chúng ta cùng gặp lại nhau vào 10 giờ tối các ngày thứ tư hàng tuần trên kênh fanpage, đúng không ạ, hoặc profile hoặc YouTube. Nhưng mà sắp tới thì chắc là Thành và Thông sẽ livestream trên kênh fanpage nhiều hơn để giúp anh chị tương tác tốt hơn, đúng không ạ? Thì hôm nay rất cảm ơn tất cả anh chị đã chú ý theo dõi, và xin chào và hẹn gặp lại các anh chị trong những video tiếp theo. Các anh chị hãy nhớ quick to well, quick need to well need, đây là cái slogan của chương trình để giúp anh chị có một cái sức khỏe tốt hơn và có một cái khái niệm căn bản, kiến thức căn bản để giúp anh chị có kiến thức mỗi ngày để rèn luyện, đúng không ạ? Đó, ok, Thành xin chào và hẹn gặp lại các anh chị. Và xin chào anh chị. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị. Các anh chị nhớ ấn subscribe kênh của Phạm Quang Thành và Nguyễn Thành Thông nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Ok, xin chào tất cả mọi người. Bye bye. Bye bye.